Kính chào quý bà con, quý cô bác, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, Chủ nhật ngày 10 tháng 5 năm 2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin cập nhật và phân tích nhanh tình hình giá chanh, giá hạnh tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ và Hậu Giang để bà con mình cùng tham khảo. Thưa bà con, thị trường trên miền Tây hiện nay đang bước vào giai đoạn biến động rất mạnh và khó dự đoán. Chỉ trong khoảng 2 đến 3 tuần trở lại đây, giá nhiều mặt hàng đã giảm sâu với tốc độ rất nhanh, đặc biệt là chanh bông tím. Theo ghi nhận thực tế, nguyên nhân lớn nhất hiện nay vẫn đến từ sự chững lại của hoạt động xuất khẩu. Nhiều kho và vựa chuyên đóng hàng đi nước ngoài đang tạm ngưng hoặc giảm công suất thu mua vì lượng hàng xuất đi rất chậm. Không chỉ riêng mặt hàng chanh, mà hàng loạt nông sản xuất khẩu khác như sầu riêng, mít Thái, mít Indoor hay lá bầu cũng đang rơi vào tình trạng giảm giá mạnh do sức tiêu thụ yếu và lượng container tồn đọng lớn tại cửa khẩu. Đối với mặt hàng chanh bông tím, đây đang là mặt hàng chịu áp lực nặng nhất. Giá hiện tại ở nhiều khu vực miền Tây đã giảm xuống mức khá thấp so với thời điểm đỉnh giá trước đó. Cụ thể, chanh bông tím hàng xô hiện chỉ còn dao động từ 11.000 đến 12.000 đồng một ký. Trong khi đó, hàng đẹp lựa kỹ, hàng VIP hiện cũng chỉ còn khoảng 13.000 đến 14.000 đồng một ký. So với giai đoạn giá đỉnh hơn 30.000 đồng một ký trước đây, mức giá hiện tại chỉ còn khoảng 1/3. Đây được xem là đợt giảm rất mạnh và khá bất ngờ đối với bà con nhà vườn. Ở góc độ thị trường, chanh bông tím giảm sâu là do phụ thuộc lớn vào đầu ra xuất khẩu. Khi hoạt động xuất khẩu chững lại, giá lập tức bị tác động rất nhanh. Ngoài ra, thời điểm này sức mua từ các kho và vựa cũng yếu hơn trước, khiến lượng hàng tồn trong dân còn khá nhiều. Đối với mặt hàng hạnh xanh tại miền Tây, giá hiện vẫn đang dao động từ 5.000 đến 6.000 đồng một ký. Mặc dù chưa giảm mạnh như chanh bông tím, nhưng thị trường hạnh cũng đang có dấu hiệu chững lại do ảnh hưởng chung từ thị trường xuất khẩu nông sản. Riêng chanh không hạt bông trắng hiện vẫn giữ giá ổn định hơn. Giá thu mua dao động khoảng 15.000 đến 16.000 đồng một ký đối với hàng đẹp và hàng VIP. Có thể thấy ở thời điểm hiện tại, chanh không hạt đang giữ giá tốt hơn chanh bông tím nhờ đầu ra linh hoạt hơn và ít phụ thuộc vào một kênh tiêu thụ duy nhất. Nhìn chung, thị trường nông sản miền Tây đang trải qua giai đoạn khá nhạy cảm. Giá cả thay đổi nhanh, đặc biệt là những mặt hàng phụ thuộc nhiều vào xuất khẩu. Trong ngắn hạn, nếu tình hình xuất khẩu chưa cải thiện và lượng hàng tồn tại cửa khẩu vẫn còn cao, giá chanh bông tím nhiều khả năng vẫn sẽ còn chịu áp lực giảm. Bà con mình thời điểm này nên cân nhắc kỹ thời điểm bán ra, theo dõi sát tình hình thị trường để hạn chế rủi ro và tránh bán tháo khi giá xuống thấp. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua chanh, hạnh tại một số khu vực các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn chanh, hạnh của nhà mình nhé. Giá chanh bông tím hôm nay. Giá giảm rất mạnh chỉ trong khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Mức giá hiện tại tại miền Tây. Hàng xô từ 11.000 đến 12.000 đồng một ký. Hàng đẹp, hàng VIP khoảng 13.000 đến 14.000 đồng một ký. Tùy khu vực và từng lứa hái mà giá có chênh lệch lên xuống. So với thời điểm đỉnh giá hơn 30.000 đồng một ký trước đây, hiện nay giá chỉ còn khoảng 1/3. Nguyên nhân chính. Xuất khẩu chững lại. Các kho và vựa thu mua xuất khẩu hoạt động yếu hơn trước. Giá hạnh xanh miền Tây. Giá hạnh xanh hiện dao động khoảng 5.000 đến 6.000 đồng một ký. Đây là mức giá thực tế ghi nhận tại các tỉnh miền Tây như Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ và Hậu Giang. Thị trường hạnh hiện cũng đang có chiều hướng giảm và biến động bất ngờ. Giá chanh không hạt bông trắng. Giá hiện dao động khoảng 15.000 đến 16.000 đồng một ký đối với hàng đẹp và hàng VIP. Tùy khu vực và chất lượng hàng mà giá có thay đổi. Chanh không hạt hiện vẫn giữ giá tốt hơn chanh bông tím. Chanh bông tím hiện đang là mặt hàng chịu áp lực giảm giá mạnh nhất trên thị trường do phụ thuộc lớn vào đầu ra xuất khẩu. Khi hoạt động thu mua xuất khẩu chững lại, giá tại vườn lập tức lao dốc rất nhanh. Chỉ trong thời gian ngắn vài tuần, mặt bằng giá chanh bông tím đã giảm từ vùng hơn 30.000 đồng xuống còn quanh mức hơn 10.000 đồng một ký, cho thấy tốc độ điều chỉnh rất mạnh của thị trường. Thị trường nông sản xuất khẩu nói chung đang gặp khó khăn do lượng hàng tồn tại cửa khẩu tăng cao, chi phí logistics gia tăng và sức mua từ đối tác nước ngoài suy yếu đáng kể. Trong ngắn hạn, giá chanh và hạnh tại khu vực miền Tây được dự báo vẫn còn biến động phức tạp, phụ thuộc nhiều vào tiến độ thông quan hàng hóa và khả năng phục hồi của thị trường xuất khẩu. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh nhất những diễn biến mới của thị trường nông sản để gửi đến bà con mỗi ngày. Xin cảm ơn quý bà con và quý anh chị đã dành thời gian theo dõi bản tin hôm nay. Chúc bà con thật nhiều sức khỏe,
Mùa vụ thuận lợi và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.